Giữ Phượng Hành, màn tái hợp bùng nổ của Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh cùng hàng loạt kỷ lục được thiết lập trong thời gian phát sóng. Giữ Phượng Hành càng củng cố vững chắc hơn vị thế của Triệu Lệ Dĩnh trong hàng ngũ các nữ diễn viên hàng đầu Hoa ngữ. Phim được đánh giá cao nhờ cốt truyện có chiều sâu, diễn xuất giàu cảm xúc và kỹ xảo cực kỳ ấn tượng. Nói đến những bộ phim Trung Quốc hot nhất thời gian vừa qua, chắc chắn không thể bỏ qua cái tên Giữ Phượng Hành. Với sự tham gia của hai tên tuổi lớn là Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân, cộng thêm quy mô đầu tư thuộc hàng S, cấp độ đầu tư cao nhất, Giữ Phượng Hành đã được kỳ vọng rất nhiều ngay từ khi mới chỉ thông báo dàn diễn viên. Trong suốt thời gian lên sóng, bộ phim đã nhận được sự quan tâm của đông đảo mọt phim Hoa ngữ, là phim có nhiệt độ cao nhất trên nền tảng Tenon Video kể từ đầu năm đến nay. Khốc Vân chứng nhận Giữ Phượng Hành là phim bạo, phim ăn khách, có độ thảo luận cao của năm. Nền tảng Vân Hợp ghi nhận đây là bộ phim đầu tiên trong năm 2024 đạt 100 triệu lượt xem mỗi ngày. Không chỉ sở hữu hiệu quả phát sóng cao, phim mới của Triệu Lệ Dĩnh còn góp phần quảng bá du lịch địa phương rất tốt. Tấn Vân, địa phương có bối cảnh là tiểu viện của nhân vật Hành Vân, đã tăng tỷ lệ đặt chỗ tham quan lên đến 572,2% so với tháng trước. Nếu bạn là người hâm mộ trung thành của thể loại huyền huyễn, về thế giới siêu nhiên, kỳ ảo, thì Giữ Phượng Hành chắc chắn nên được thêm vào danh sách phim cần xem. Tác phẩm đem đến một trải nghiệm mới mẻ, chỉn chu hơn hẳn so với mặt bằng phim huyền huyễn nói riêng, cổ trang ngôn tình nói chung hiện nay. 1. Kịch bản thuyết phục, kỹ xảo ấn tượng. Giữ Phượng Hành được truyền thể từ tiểu thuyết Bổn Vương ở đây của tác giả Cửu Lộ Phi Hương. Phim tập trung vào mối quan hệ giữa Bích Thương Vương Thẩm Ly, Triệu Lệ Dĩnh của Linh Giới và Hành Chỉ Thần Quân, Lâm Canh Tân, vị thần thượng cổ cuối cùng còn tồn tại. Để duy trì sự hòa hảo giữa Linh Giới và Tiên Giới, Thần Quân đã chỉ định hôn sự cho Thẩm Ly và một người cháu của Đế Quân. Thẩm Ly vì không muốn hôn sự của mình bị người khác định đoạt nên đã tìm cách bỏ trốn khỏi Linh Giới. Nàng bị đánh trọng thương, rơi xuống trần gian và được người phàm tên Hành Vân cưu mang. Hành Vân và Thẩm Ly dần nảy sinh tình cảm, sống với nhau như một đôi phu thê bình thường. Sau khi bị bắt trở về, Thẩm Ly phát hiện ra thân thế thực sự của Hành Vân, anh thực chất là Hành Chỉ Thần Quân cao quý. Từ đây, bị quấn vào mối tình lãng mạn đầy day dứt giữa những ràng buộc của trách nhiệm, nghĩa vụ và thù hận. Trên thực tế, cốt truyện của Giữ Phượng Hành không quá mới mẻ, thậm chí là có phần nhàm chán so với thị trường phim huyền huyễn. Tuy nhiên, phim lại ghi điểm nhờ cách xây dựng tính cách nhân vật có chiều sâu, tình tiết phát triển hợp lý, chi tiết yêu đương không phi lý. Đặc biệt, hình tượng của hai nhân vật chính được khán giả đánh giá là trưởng thành, sâu sắc, khác biệt so với kiểu phim ngôn tình chỉ hướng đến đối tượng người xem tuổi thiếu niên. Lâm Canh Tân thậm chí đã từng đùa rằng, Giữ Phượng Hành là phim ngôn tình trung niên, vì tư duy của nhân vật và tuổi tác diễn viên đã không còn quá trẻ trung. Nhân vật Thẩm Ly rất được yêu thích bởi sự mạnh mẽ, cực kỳ anh dũng trên sa trường, luôn sẵn sàng hy sinh tính mạng vì sự bình an của linh tộc, khác xa mẫu nữ chính yếu đuối, dễ dàng bị bắt nạt thường thấy trong nhiều phim huyền huyễn. Trong khi đó, Hành Chỉ lại là vị thần cuối cùng, một kẻ nắm trong tay sức mạnh, rời non nắp bể, nhưng chỉ có thể sống cô độc tại thiên ngoại thiên, không được có thất tình lục dục. Dù sống tách biệt với thế gian,
nhưng anh lại rất dễ gần, biết cách quan tâm người khác chứ không hề mang dáng vẻ lạnh lùng, xa cách của một thượng thần. Cả hai đều có sứ mệnh riêng và họ buộc phải gác qua một bên tình cảm cá nhân để hoàn thành trọng trách to lớn. Ngay từ những khoảnh khắc đầu tiên rung động trước đối phương, cả Hành Chỉ và Thẩm Ly đều không dám mơ về hạnh phúc trọn vẹn. Họ chỉ có thể tận hưởng từng giây phút vui vẻ mong manh, luôn phải đấu tranh giữa ham muốn cá nhân và trách nhiệm với tam giới. Bên cạnh đó, kỹ xảo hình ảnh cũng là một điểm cộng lớn đối với Giữ Phượng Hành. Tạo hình của các nhân vật phù hợp với bối cảnh, phục trang vừa đủ bắt mắt chứ không gặp tình trạng sơ sài thái quá. Các khung cảnh chiến đấu hay huyễn cảnh được đầu tư kinh phí lớn nên rất mãn nhãn, tạo được sự hứng thú cho khán giả. Đặc biệt, phim bắt được những góc quay rất đắt giá, tôn được nét đẹp của diễn viên. Ví dụ như trong nhiều cảnh hành chỉ sử dụng sức mạnh, góc quay cùng hiệu ứng đã vẽ nên một cách hoàn hảo hình tượng vị thần thượng cổ uy nghi sừng sững, với quyền năng vượt xa tưởng tượng của người thường. 2. Màn hội ngộ được mong đợi nhất, màn ảnh nhỏ. Có thể nói, Giữ Phượng Hành được yêu thích như vậy một phần lớn là do sự mong ngóng của khán giả đối với cặp đôi Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân. Hai người hợp tác lần đầu tiên trong Sở Kiều Truyện, tác phẩm cổ trang đình đám với cái kết khiến dân tình vẫn nuối tiếc đến tận bây giờ. Sau 7 năm, màn hợp tác của hai diễn viên trong Giữ Phượng Hành tựa như một lời hồi đáp dành cho fan hâm mộ của cặp đôi Sở Kiều, Triệu Lệ Dĩnh và Vũ Văn Nguyệt, Lâm Canh Tân. Nhờ kinh nghiệm hợp tác ăn ý từ trước mà hai người tiếp tục đem đến những thước phim giàu cảm xúc, lột tả một cách hoàn hảo mối tình đẹp mà lắm trắc trở của hai vị thần tiên. Sự thành công của Giữ Phượng Hành được coi là sự cứu cánh cần thiết đối với sự nghiệp đang dần xuống dốc của Lâm Canh Tân. Sau khi nổi danh với vai diễn thập tứ A Ca trong Bộ Bộ Kinh Tâm, Lâm Canh Tân đã trở thành hình mẫu trong mơ của biết bao cô gái. Anh tiếp tục nâng hạng danh tiếng với các vai diễn ấn tượng trong Nhân Viên Kiếm 2012, Địch Nhân Kiệt Chi Thần Đô Lam Vương 2013, Sở Kiều Truyện 2017. Tuy nhiên, vụ kiện tụng với công ty Đường Nhân đã gây ảnh hưởng không nhỏ đến hình tượng của anh trong mắt công chúng. Những bộ phim sau đó cứ rơi dần vào lãng quên. Cho đến tận khi Giữ Phượng Hành lên sóng, Lâm Canh Tân như một lần nữa được đưa trở lại đường đua showbiz, với độ thảo luận về chỉ số truyền thông tăng cao. Còn với Triệu Lệ Dĩnh, Giữ Phượng Hành là minh chứng rõ nét cho sức hút của cô đối với công chúng. Trải qua nhiều năm lăn lộn trong nghề, nữ diễn viên đã rèn giũa cho mình kỹ năng diễn xuất chắc tay, khả năng chọn kịch bản hấp dẫn. Do đó, công chúng luôn tin tưởng vào các tác phẩm có Triệu Lệ Dĩnh tham gia. Ngoài ra, bộ phim này sẽ nối dài thêm thành tích phim ảnh đáng ngưỡng mộ của Dĩnh tỷ, bên cạnh các phim đình đám như Hoa Thiên Cốt 2015, Sở Kiều Truyện 2017, Minh Lan Truyện 2018, đồng thời củng cố vững chắc vị thế của cô trong top tứ đại đỉnh lưu các diễn viên nữ hiện nay.